Nhắc đến sân vận động VinFast Trống Đồng, con số khiến người ta chú ý đầu tiên chắc chắn là 135.000 chỗ ngồi. Một sân bóng mà nếu kín khán giả thì số lượng người bên trong tương đương dân số của cả một thành phố nhỏ. Nhưng nếu chỉ chăm nhìn xuống khán đài, chúng ta có thể bỏ qua một trong những thứ đáng xem nhất của công trình này. Đó là thứ nằm ngay trên đầu khán giả, mái sân vận động. Vingroup công bố sân sẽ sở hữu mái che đóng mở tự động quy mô nhất hành tinh. Đây là cách mô tả chính thức của chủ đầu tư, chứ không phải là lời ví von của báo chí. Cần phải đóng mở ngoặc cái cụm mái che đóng mở tự động quy mô nhất hành tinh. Là một cái sân vận động khổng lồ đã khó, là một cái mái khổng lồ mà còn có thể tự động mở ra, đóng lại, thì câu chuyện lập tức chuyển từ xây dựng thông thường sang một bài toán cơ khí, kết cấu và điều khiển cực kỳ phức tạp. Và trước khi được nhìn cái mái che thì sân giờ sẽ có tên là sân VinFast Trống Đồng. Không phải là Trống Đồng, không phải là VinFast, cũng không phải là Hùng Vương, mà là VinFast Trống Đồng. Có cả VinFast và có cả truyền thống ở đây là Trống Đồng. Để hiểu về độ khủng, độ khó của mái che sân VinFast Trống Đồng thì hãy nhìn vào những ví dụ từ thế giới trước khi nói đến công trình nằm tại Việt Nam. Nhìn mái sân vận động từ dưới đất thì nhiều người nghĩ như thế này: ôi, chẳng qua cũng chỉ là cái mái, chỉ khác ở chỗ nó to hơn cái mái của nhà mình vài trăm lần. Nhưng mà mọi chuyện đâu có như thế. Một ngôi nhà bình thường có thể đặt cột ở giữa phòng, nhà xưởng cũng có thể dựng cả hàng cột thép để đỡ mái. Nhưng sân vận động thì không thể đang đá bóng lại dựng một cây cột giữa vòng tròn trung tâm, hoặc dựng ở chỗ nọ, dựng ở chỗ kia. Cũng không thể để một cổ động viên mua vé hàng triệu đồng rồi trước mặt anh ta là một cái cột thép to đùng che khuất mất khung thành. Nhớ ngày xưa xem bóng đá của Anh thì sân cũ của Tottenham Hotspur có một cái cột và camera rất hay quay vào cái cột đó. Chưa kể mái nằm ngoài trời, nó không sống cho một nhà máy kín gió. Ngày hôm nay trời 35 độ, hôm khác thì mưa lớn, có ngày thì gió mạnh, kim loại nóng lên thì giãn nở, lạnh đi thì co lại. Kết cấu phải được tính toán để những biến đổi đó không khiến cơ cấu chuyển động hoạt động sai. Và gió cũng là một đối thủ đáng gờm. Một tấm bạt nhỏ ngoài sân gió mạnh đã có thể bị giật tung đi rồi. Hãy tưởng tượng một bề mặt lớn hàng chục nghìn mét vuông nằm ở độ cao hàng chục mét. Khi gió tác động lên diện tích lớn như vậy, tải trọng mà toàn bộ cái kết cấu phải xử lý là rất nặng nề. Cho nên, một cái mái sân vận động hiện đại phải giải quyết nhiều việc rất là phức tạp. Nó phải đủ lớn và đủ chắc chắn để bảo vệ cái không gian bên dưới, nhưng đồng thời cũng cần phải di chuyển khi mà có khả năng vận hành. Đó là lý do càng nhìn kỹ, chúng ta càng thấy cái mái trên sân vận động đôi khi còn phức tạp hơn cả những khán đài khổng lồ ở phía dưới. Và mái sân vận động cũng phải vượt qua một khoảng không gian cực lớn mà ở phía dưới gần như phải để trống. Để trống mà người ta còn đá bóng, để trống mà khán giả còn xem cầu thủ ở bên phía dưới sân. Và sân càng to, bài toán này càng khó. Hãy đi xem một ví dụ cụ thể. Sân vận động ở quốc gia Singapore chẳng hạn, nổi tiếng với mái vòm không cột có khẩu độ tới 312 m. Nhưng đấy vẫn chưa phải là toàn bộ vấn đề của sân VinFast Trống Đồng. Bởi một mái cố định dù khổng lồ, ít nhất khi xây xong nó vẫn nằm im như ở cái sân tại Singapore. Còn sân Trống Đồng thì muốn có một cái mái đóng mở. Mái đóng mở thì khó hơn. Một phần rất lớn của kết cấu ở phía trên phải di chuyển được. Hãy thử tưởng tượng đến chiếc cửa trượt ở nhà bạn. Nó nặng vài chục cân. Chỉ cần đường ray hơi lệch, hơi khô, bánh xe hơi kẹt là đã không kéo được rồi. Bây giờ hãy phóng chiếc cửa ấy lên kích thước của một sân vận động. Những bộ phận chuyển động có thể dài hàng chục, thậm chí hàng trăm mét. Chúng nằm ở độ cao rất lớn. Chúng phải di chuyển đều, đúng hướng, đúng vị trí và cuối cùng khép lại gần như chính xác với phần còn lại. Đó là lý do mái đóng mở không đơn thuần giống như cái mái nhà, nó giống như một cỗ máy khổng lồ được đặt trên nóc của sân vận động. Và sân VinFast Trống Đồng có tham vọng trở thành sân có mái che di chuyển lớn bậc nhất trên thế giới. Thì bạn có biết rằng cái kỷ lục thế giới hiện đang thuộc về công trình nào hay không? Mình có mở sách kỷ lục Guinness thì sách có ghi như thế này. Ở đây họ có hẳn một hạng mục mang tên mái sân vận động đóng mở lớn nhất. Và trên trang công khai của Guinness, kỷ lục này được ghi cho mái của Skydome, nay là Rogers Center ở Toronto, Canada. Và đây là những con số họ ghi. Thì mái của Skydome phủ diện tích khoảng 3,2 ha, tức khoảng 32.000 m². Chiều rộng lớn nhất khoảng 209 m, điểm cao nhất lên đến khoảng 86 m. Nhưng con số đáng sợ nhất đó là trọng lượng, nó nặng khoảng 11.000 tấn. Guinness ví khối lượng đó tương đương khoảng 6.000 chiếc ô tô. Và bạn cần phải lưu ý ở đây là 11.000 tấn vẫn phải được chuyển động, thế thì mới gọi là sân đóng mở.
Điều đáng kinh ngạc hơn nữa là công trình này được hoàn thành từ tận năm 1989, tức là hơn 3 thập kỷ trước, con người đã có thể làm một cái máy 11.000 tấn biết chạy. Từ cái năm mà mình sinh ra ở bên Canada, họ đã xây hẳn một cái công trình như vậy rồi. Vậy khi một sân vận động 135.000 chỗ ở Việt Nam tuyên bố sẽ có máy đóng mở tự động quy mô lớn nhất hành tinh, câu chuyện lập tức trở nên rất đáng chú ý. Bây giờ hãy nói về sân VinFast Chống Đồng. Thì đây là chỗ cần phải nói thật rõ để tránh biến một thông tin rất thú vị thành một lời quảng cáo quá đà. Hiện nay, chưa nên khẳng định rằng sân VinFast Chống Đồng đã chính thức phá kỷ lục Guinness về máy đóng mở. Bởi vì đầu tiên là cái máy đó đã xây xong đâu. Thứ hai là bên phía chủ đầu tư, họ công bố công trình được thiết kế với mái che đóng mở tự động có quy mô lớn nhất hành tinh, chứ cũng chưa công bố cụ thể là lớn nhất theo tiêu chí nào. Phải chăng là lớn nhất về tổng diện tích mái, phải chăng là lớn nhất về diện tích phần mái có thể chuyển động, phải chăng là lớn nhất về khẩu độ, phải chăng là lớn nhất về trọng lượng, hay là lớn nhất về diện tích mặt sân và khán đài được che phủ. Cho nên đến lúc này, điều chúng ta còn thiếu ở sân VinFast Chống Đồng chính là bộ thông số kỹ thuật chi tiết của chiếc máy. Chủ đầu tư đã nói nó có quy mô lớn nhất hành tinh, nhưng trong thông tin chính thức công bố chưa đưa ra những con số như mái rộng chính xác bao nhiêu mét vuông, phần chuyển động rộng bao nhiêu mét, nặng bao nhiêu tấn, khẩu độ bao nhiêu mét hoặc mất bao nhiêu lâu để đóng mở. Đến khi những con số này xuất hiện, chúng ta mới thực sự có một màn so găng thú vị với sân vận động tại Singapore hay là sân vận động tại Canada. Đến đây thì chắc nhiều người sẽ hỏi, nếu mà làm cái máy phức tạp như vậy, lại tốn tiền như vậy, tại sao phải làm thế cho khổ? Tại sao không xây luôn cái máy cố định, thế là thành cái sân ở trong nhà luôn? Thì câu trả lời là bởi sân vận động không phải là nhà thi đấu trong nhà. Sân vận động chủ yếu phục vụ bóng đá, mà bóng đá vốn là môn thể thao ngoài trời. Mặt sân cần được quản lý về ánh sáng, nhiệt độ, độ ẩm và thông gió. Khán giả cũng thường muốn cảm giác của một sân vận động mở, được nhìn thấy bầu trời, có ánh sáng tự nhiên và tất nhiên không khí phải được lưu thông. Máy đóng mở vì thế giống như việc sân vận động có hai chế độ. Trời đẹp thì mở mái, ánh sáng tự nhiên tràn xuống sân, không khí lưu thông, khán giả có cảm giác đang dự một sự kiện ngoài trời. Trời không thuận lợi thì đóng luôn cái mái đó vào, không gian phía dưới được bảo vệ tốt hơn. Và chính khả năng thay đổi này khiến sân vận động linh hoạt hơn rất nhiều so với sân chỉ có mái cố định quanh khán đài. Và điều đặc biệt hơn nữa, mái che còn giúp sân vận động lớn nhất thế giới, sân 135.000 chỗ ngồi, có việc cả năm. Tại sao lại như vậy? Bởi vì một khi đã xây một cái sân khổng lồ như vậy thì tốn rất nhiều tiền để xây và vận hành rồi. Nhưng làm gì có đội bóng nào đá ở đó 365 ngày một năm. Vì vậy nên các sân vận động hiện đại ngày nay đang cố biến mình trở thành những địa điểm đa chức năng. Hôm nay thì đá bóng, tuần sau thì tổ chức ca nhạc, tuần sau đó có thể là lễ khai mạc, sự kiện, biểu diễn hoặc chương trình quy mô lớn. Có sân người ta còn tổ chức cả đám cưới kìa. Và sân VinFast Chống Đồng cũng được công bố theo hướng như vậy, vừa phục vụ thể thao đỉnh cao, vừa hướng tới các sự kiện văn hóa và nghệ thuật quốc tế. Và lúc ấy, cái giá trị của việc đóng mở mái nó rất là lớn. Thử tưởng tượng một cái buổi trình diễn ca nhạc 7 vạn, 8 vạn hay thậm chí là hơn 10 vạn người. Ca sĩ đến, sân khấu dựng xong, đèn loa, âm thanh, màn hình xong hết rồi, khán giả mua vé từ nhiều tháng trước, rồi trời mưa. Nếu sân hoàn toàn ngoài trời, ban tổ chức có thể gặp một bài toán rất đau đầu. Còn một sân có khả năng kiểm soát không gian bằng hệ thống mái đóng mở sẽ linh hoạt hơn nhiều trước những điều kiện bất lợi của thời tiết. Chính vì vậy, giá trị của mái không nằm ở chuyện khán giả không bị ướt, khán giả không bị mưa, mà nó có thể thay đổi cả cách sân vận động được sử dụng. Một sân vận động khổng lồ nhờ đó tiến tới gần hơn một trung tâm sự kiện khổng lồ. Và nói tóm lại là 365 ngày trong năm thì thích dùng ngày nào cũng được, chẳng sợ ông trời, chẳng phải trông trời, trông đất, trông mây, trông mưa, trông gió, trông ngày, trông đêm. Sau tất cả đến thời điểm này, chúng ta đã có một vài con số về sân VinFast Chống Đồng. 135.000 ghế đã có con số, diện tích sân 73,3 ha đã có con số. Thời điểm dự kiến hoàn thành vào tháng 7 năm 2027 cũng đã được công bố. Nhưng riêng cái mái, thứ được gọi là mái che đóng mở tự động quy mô lớn nhất hành tinh trong ngoặc kép, chúng ta vẫn đang thiếu hàng loạt những con số hấp dẫn. Nó rộng bao nhiêu mét vuông, bao nhiêu phần của mái thực sự chuyển động, khẩu độ lớn nhất là bao nhiêu mét, kết cấu thép nặng bao nhiêu nghìn tấn, có bao nhiêu mô đun chuyển động, động cơ kéo mái hoạt động ra sao, mất 10 phút, 15 phút hay 20 phút để đóng mở. Và quan trọng nhất, nếu đem đặt cạnh cái mái 3,2 ha của sân Skydome ở Canada hay là mái 312m của sân vận động quốc gia Singapore
sân VinFast Sống Đồng sẽ hơn ở đâu, hơn bao nhiêu và hơn ở tiêu chí nào. Đến lúc đó, câu chuyện mới thực sự thú vị, bởi một kỷ lục nghe đã hay, nghe đã hấp dẫn rồi, nhưng biết nó phá kỷ lục cũ bằng cách nào thì còn hấp dẫn hơn rất nhiều. Bạn ấn tượng gì về mái của sân vận động Trống Đồng được hình thành trong tương lai? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.